Đức Phật chiến thắng ma vương bằng chánh niệm. Câu chuyện Phật Pháp. Đêm trước khi giác ngộ, ma vương xuất hiện. Hắn đem theo bão tố, vũ khí và những hình ảnh cám dỗ để lay động tâm trí thái tử. Nhưng ngài chỉ ngồi yên, hít thở trong chánh niệm. Mỗi mũi tên bắn ra đều hóa thành những bông hoa rơi nhẹ xuống đất. Cuối cùng, Đức Phật chạm tay xuống đất và nói: "Đất mẹ là nhân chứng cho con." Ngay lập tức, ma vương tan biến. Bằng chánh niệm, Đức Phật đã chiến thắng mọi ảo giác và đạt đến giác ngộ.